膳食女歌秀，经济又实惠。这新的衬衣越洗越发黄，真可惜。像衣服新的一样，用全新超鞋太子就行了。新太子领个屋子，旧个屋子超鞋接力新。超级太子，领干净秀无字，宝洁公司优质产品。屋子都干了，刷还刷不掉，要洗干净，改用新配方高效太子吧。新太子学子太子，万古干子容易清除。新太子成洁胜利，零和秀高效接力快。小太子，领干净秀无字，宝洁公司优质产品。勤俭持家当然要精打细算啦。新上市太子特惠家庭装，分量800克，领和秀重量级接力，价钱更经济。新太子800克，双倍分量，省了钱。为了证实新太子的接力效果，我们来到太子植树现场。看，衣服都弄脏了。太子的衣服最难洗了，特别是袖口上的杆子。为什么不用新高效太子？太子，我用过，我一直用这个。新太子，因此洗得更干净。即使干固的血渍和草渍，新太子都洗得更干净。看看效果怎么样？这是脏衣服，这个不够干净，只有新太子洗得更干净。真的很干净。那现在你们怎么选择？新太子，新高效太子，领干净秀无字，宝洁公司优质产品。太子洗衣粉开门见金大行动，你也来个太子吗？太子为了答谢你的支持，实行大送金牌，从现在到明年2月，我们会随时登门抽访。啊，斯米亚，只要府上有2袋太子洗衣粉，哎，你就可以立刻赢到一枚足金金牌，价值1000元。太子洁净领和秀，开门见金牌。你有2袋太子吗？宝洁公司优质产品。家庭này đang chuẩn bị đám cưới cô gái Úc, mọi thứ phải thật chu tất. Thay cũng có mặt giúp họ. Bạn thấy đấy, đồ ai cũng dơ, ướt đẫm mồ hôi do bận rộn thu xếp. Cổ áo con tôi đen xì à? Cổ anh em mới khiếp, chịu thôi.Hãy xem thai có tẩy sạch cổ áo đó hơn cách chị thường giặt không? Bắt đầu! Thai tẩy sạch trông thấy. Cổ này vẫn chưa sạch hẳn. Sạch quá. Để em chà thêm chút. Vẫn không sạch bằng thai. Con xem, sạch bông. Mẹ hết ý, trông con thế nào? Bẩn lắm, ăn cưới được không? Không đến mấy cũng phải chịu thua thai. Thai, thách thức mọi vết bẩn.Hôm nay là lễ tổng kết năm học, các nữ sinh ai cũng diện áo dài mới, thai cũng cùng tham gia. Đừng con dính đầy dầu xích xe, mẹ chịu thua. Quần con cũng vậy, chơ quá, mất cả đẹp. Hãy thử xem thai có tẩy sạch vết dầu nhất đó hơn cách chị thường giặt không. Bắt đầu. Dùng khăn tẩy rồi giặt kỹ mới sạch. Thai đang tẩy sạch dần vết dầu kia. Bận quá, khó mà giặt sạch được. Hãy thử xem thế nào. Hay thật, dùng thai, vết dầu biến sạch. Tôi giờ thêm xem.Vết dầu vẫn còn mờ mà. Quần con tôi sạch bông. Ừ nhỉ, thay giặt sạch cả vết dầu. Mẹ tài thật. Các vết bẩn thấy có chừng. Thay, thách thức mọi vết bẩn.